Trong di sản nghệ thuật tạo hình hàng nghìn tác phẩm của bộ tứ danh họa Việt Nam sống ở nước ngoài, Lê Phổ, Mai Trung Thứ, Lê Thị Lựu, Vũ Cao Đàm, có lẽ kho tàng tác phẩm của Lê Thị Lựu để lại là ít nhất, nhưng chắc chắn nhiều giá trị. Mang tâm hồn giàu cảm xúc, giàu tính nhân văn của một người phụ nữ làm nghệ thuật, cùng với tài năng đã được công nhận từ khi học trường cao đẳng mỹ thuật Đông Dương, Lê Thị Lựu đã trở thành một trong những biểu tượng đặc biệt của mỹ thuật Việt Nam với nhiều cái đầu tiên và cái nhất, như là nữ học viên đầu tiên của trường cao đẳng mỹ thuật Đông Dương và cũng là học viên nữ duy nhất tốt nghiệp thủ khoa khóa 3 năm 1927-1932 của toàn bộ các khóa Đông Dương, là nữ họa sĩ duy nhất tốt nghiệp trường, sinh sống và làm việc ở nước ngoài. Và sau này, tính đến thời điểm năm 2025, Lê Thị Lựu cũng là nữ họa sĩ đầu tiên và duy nhất của Việt Nam đã đạt mức giá cao cho một tác phẩm được bán trên sàn đấu giá quốc tế. Trong số các tác phẩm của Lê Thị Lựu, tranh lụa Bữa ăn trong lòng mẹ, sáng tác năm 1962, là một trong những bức tranh lụa đặc biệt nhất trong giai đoạn sự nghiệp đỉnh cao nhất của nữ họa sĩ. Bữa ăn trong lòng mẹ được vẽ theo chủ đề sở trường của Lê Thị Lựu là thiếu phụ và thiếu nhi, với tạo hình táo bạo về một người mẹ đang cho con bú để lộ tới 2/3 bầu ngực đang căng tràn sữa. Sự phô bày da thịt thú vị này cho thấy sự phá cách sáng tạo nghệ thuật trong sáng tác của bà, một người từ nhỏ được nuôi dạy trong gia đình giáo lý nề nếp, nơi các chuẩn mực đạo đức truyền thống như công dung ngôn hạnh, tam tòng tứ đức được coi là kim chỉ nam, nhưng ẩn sâu bên trong vẫn là một tâm hồn muốn thâu nạp nhiều tính mới. Dù sớm theo chồng sang Pháp định cư, sớm được tiếp xúc với văn hóa phương Tây, trong đó có phong trào nữ quyền thập niên 1950-1960 ở châu Âu, châu Mỹ, nhưng về cơ bản, bên trong Lê Thị Lựu vẫn vẹn nguyên tâm hồn của một người phụ nữ với những phẩm chất Á Đông. Với Bữa ăn trong lòng mẹ, mối giao cảm mẫu tử đã được diễn tả một cách sâu sắc tuyệt đối. Em bé được nuôi dưỡng tâm hồn trong vòng tay ấm áp yêu thương của mẹ. Sự yêu thương ấy tỏa ra từ khuôn mặt, từ ánh nhìn dịu dàng trong đôi mắt mẹ ngắm nhìn em. Đồng thời, em cũng được nuôi dưỡng bằng dòng sữa ngọt ngào, mạch nguồn sự sống, được chất lọc từ chính trong cơ thể của mẹ. Về tạo hình, nhân vật người mẹ được đặt ở trung tâm, chiếm tới 2/3 tác phẩm, đang trong tư thế vừa vững chãi, vừa có phần thả lỏng, để đôi tay có thể vừa nâng vừa ôm trọn đứa con vào lòng. Khi kết hợp với phần màu đậm chắc của lưng ghế phía sau, cùng sự mềm mại bông xốp của tấm rèm buông hờ, thủ pháp đối sánh về hình và chất càng làm nổi bật hai nhân vật chính trong mối tương giao cảm xúc. Ngắm nhìn tác phẩm, người xem dường như có thể cảm nhận được cả về mùi và vị mang tính hình tượng. Mùi thơm ngây ngất từ bầu sữa mẹ, mùi thơm mềm vị sữa từ làn da em bé, mùi thơm êm dịu của hạnh phúc dường như lan tỏa ra từ cơ thể cả hai mẹ và con, phủ đầy căn phòng nhỏ sự ấm áp bình yên. Ngoài ra, trong bức tranh của Lê Thị Lựu, ta còn nhìn thấy một bức tranh khác của họa sĩ Vũ Cao Đàm, người bạn đồng nghiệp rất thân của bà ở Pháp. Bức tranh trong tranh mô tả người nam giới với dáng vẻ oai phong trên lưng ngựa, đặt giữa khung cảnh núi non hùng vĩ. Khi đưa hình ảnh một người đàn ông đã được lý tưởng hóa trong sáng tác của Vũ Cao Đàm xuất hiện trong tác phẩm đặc biệt của mình, Lê Thị Lựu cũng đã đồng thời ẩn dụ về một tương lai tươi hồng với những mong ước đẹp như mơ, thay cho tiếng lòng của tất cả những người mẹ dành cho đứa con thân yêu của mình. Năm 2025, nền mỹ thuật hiện đại Việt Nam tròn 100 năm tuổi. Trong suốt 100 năm ấy, nhiều giai đoạn sáng tác, nhiều thế hệ nghệ sĩ đã hình thành và phát triển cùng với lịch sử mỹ thuật đất nước. Và Lê Thị Lựu chính là một trong những cái tên huyền thoại ấy.
Sau nhiều năm cống hiến cho nghệ thuật, nữ họa sĩ tài sắc vẹn toàn đã để lại cho hậu thế một trong những tác phẩm đỉnh cao xuất sắc nhất, đặc biệt nhất trong kho tàng nghệ thuật của mình. Tranh lụa bữa ăn trong lòng mẹ, một tác phẩm nghệ thuật khơi dậy niềm khao khát sở hữu, nơi người thưởng ngoạn và sưu tập hội tụ đủ 3 phẩm chất cốt lõi: hiếm bởi sự giới hạn độc nhất, quý vì sáng tác ở thời kỳ rực rỡ nhất trong sự nghiệp của nghệ sĩ, đặc biệt nhờ dấu ấn độc đáo về bút pháp, phong cách cùng chiều sâu tư tưởng nội dung. Chính những sự kết hợp độc đáo này đã biến tác phẩm trở thành biểu tượng vượt lên khỏi giá trị vật chất để trở thành một giá trị quý về lịch sử và nghệ thuật. Tranh lụa bữa ăn trong lòng mẹ của Lê Thị Lựu dường như đã hội tụ đầy đủ những yếu tố này.